đi Gia Lai nha các bạn. Đây, là tới Gia Lai nha. Đây hôm nay trời rất là lạnh lắm các bạn. Giờ mình sẽ đi chỗ Quang Chương nha các bạn. Đi thôi. Đây các bạn, mình đã vô tới Quang Chương rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ vô Quang Chương nha. Đi thôi các bạn. Giờ sẽ đi nha các bạn. Giờ xe đi dạo nha các bạn. Cho đồ Việt Nam. No beer. Good.